Con hãy đi qua bưu điện lấy đồ dùm mẹ nhé. Nữa hả? Đồ gì mà mẹ mua qua vậy? Cái đấy mẹ đặt cho con đấy con trai yêu. Chú ơi cho con lấy đồ của con. Con tên gì? Dạ tên Tùn, Cu Tùn. Làm gì có món đồ nào tên Cu Tủng chứ? À đồ thì tên mẹ con, còn con tên Cu Tùn. Ôi trời, đây đồ của mẹ con này. Tỏ quá, nặng quá. Đồ chơi đúng không mẹ? Đúng rồi, đồ chơi này rất tốt. Tốt cho con và tốt cho sức khỏe. Đồ chơi gì kỳ vậy mẹ? Sao có mỗi bịt đuôi này? Sao giống đồ ăn thế mẹ? Ông đồ chơi mà có thể nấu lên được luôn. Thật là sáu rượu, cái này thơm quá. Chơi như nào thế mẹ? Con cầm muỗng múc nưa là rau lên, xong rồi để vào mồm nhai nhai, nuốt. Ngon đấy nhưng mà mẹ lừa con. Đây là đồ ăn chứ chơi gì?